Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi bị cuốn vào một kỳ thi đại học kỳ lạ. Một bài kiểm tra không cần giáo viên giám sát. Nếu trả lời sai câu hỏi sẽ phải trả giá đắt. Trên phòng thi đại học, trên bảng đen đột nhiên xuất hiện chữ phấn màu đỏ. Kỳ thi này không cần giáo viên giám sát. 3 giáo viên sẽ rời khỏi lớp học trong vòng 1 phút nữa. Giáo viên giám sát nghĩ đó là trò đùa. 2 giáo viên tiếp tục giám sát vào cuối lớp. 1 giáo viên đi lau bảng đen, rõ ràng là chữ phấn, nhưng làm sao cũng không lau được. Lau đi. Trên bảng đen lại có thêm một dòng chữ mới. 1 phút. Bắt đầu rõ ràng. Khoảnh khắc tiếp theo, trần nhà đột nhiên rơi xuống 3 sợi dây. Dựa vào 3 người đưa cổ cô giáo ra. Sau đó đột nhiên kéo lên. Dây thừng bên cổ thì nguy hiểm điên cuồng. 3 giáo viên chỉ vật lộn một vài lần mà không thở được. Mọi người đều hoảng loạn, điên cuồng chạy về phía cửa lớp học. Khi 2 cửa trước và sau của lớp học tự động đóng và khóa, mọi người chen chúc trong lớp học. Nhanh lên! Trên bảng đen lại xuất hiện chữ phần mới. Thì sắp bắt đầu. Tất cả thí sinh phải trở lại chỗ ngồi trong vòng 1 phút. Thứ tự chỗ ngồi của thí sinh là nam nữ xen kẽ. Học sinh 6 phạm sẽ bị phạt. Tôi vẫn đang ngẩn người. Một người đột nhiên nắm lấy tay tôi. Là bạn thân Tiểu Tiểu. Chúng tôi tình cờ được chỉ định một phòng thi. Tiểu Tiểu nhìn vào bảng đen. Tôi lập tức hiểu được ý của đối phương. Tìm chỗ ngồi theo quy tắc trên bảng đen. Thứ tự chỗ ngồi thay thế nam và nữ. Phòng thi tổng cộng 30 người. Ghế ngồi xếp theo hàng xì chắc. Trừ khi số đàn ông và phụ nữ là 50 đến 50. Nếu không nhất định sẽ có người bị loại. Cái giá của việc bị loại là chết. Lý do rất đơn giản, nhưng trong tình huống bất ngờ này, hầu hết mọi người trở nên uể oải vì căng thẳng và sợ hãi. Cho đến khi tôi và Tiểu Tiểu ngồi xuống mới liên tục phản ứng lại. Phòng học không lớn, 1 phút là đủ thời gian cuối cùng. Chỉ còn lại một nam sinh đứng trong lớp học, còn một chỗ trống. Nhưng phía trước chỗ ngồi đó cũng là một nam sinh. Nam sinh này có chút mất mát. 1 phút nữa là đến rồi. Cuối cùng chỉ có thể ngồi vào chỗ ngồi. Có lẽ vì quá sợ hãi. Nói đừng trách tôi. Không phải là tôi không muốn làm theo yêu cầu. Có nhiều con trai hơn con gái. Ngay lúc này, bạn học nam trên trần nhà. Ống đèn hình dải dài đột nhiên rơi xuống, đập trên bàn của anh ấy. Đèn bị vỡ, mảnh kính ở giữa đâm thẳng vào cổ họng của bạn học nam đó. Hắn nắm chặt cổ họng mình, nhưng vẫn không cản được máu phun ra. Sau vài lần vật lộn, bạn học nam đã chết. Cả lớp im lặng. Trước và sau lớp, thi thể của một giáo viên giám thị bị treo bằng dây thừng. Nhẹ nhàng, tốc độ. Trên bảng đen lại truyền đến tiếng viết phấn. Tôi nhìn lên, không tìm được chỗ ngồi theo quy định. Đã bị trừng phạt. Câu hỏi thi sẽ xuất hiện trên bảng đen. Viết câu trả lời trên giấy trắng. Tổng cộng 10 câu hỏi, mỗi câu 10 điểm, hơn 70 điểm có thể sống sót. Trả lời sai sẽ bị phạt. Mỗi câu hỏi sai sẽ xóa ngẫu nhiên một bộ phận trên cơ thể. Sau mỗi lần kết thúc có thể nghỉ ngơi 5 phút. Kỳ thi chính thức bắt đầu. Tất cả thí sinh chuẩn bị chữ phấn trên bảng đen tạm dừng. Trong lớp học đóng cửa, đột nhiên có một cơn gió nhẹ. Một tờ giấy trắng rơi trên bục và thổi lên không trung. Sau đó rơi chính xác trên bàn của mỗi thí sinh. Tiểu Tiểu lại quay đầu lại nhìn tôi một chút. Bạn sẽ trao đổi câu trả lời. Thành tích học tập của chúng tôi tương tự nhau. Tất cả đều là giỏi, rất bổ sung. Phần còn lại của lớp cũng có tiếng thì thầm. Học sinh trung học sợ xã hội sẽ kết nối với nhau. Tiếng viết phấn vang lên. Mọi con mắt của cả lớp đều đổ dồn vào bảng đen. Câu hỏi lựa chọn đầu tiên. Ngọn núi cao thứ 9 trên thế giới là gì? Anh, đỉnh Hoàng Đế Bi, Nam Gập An Bắc Si, Sulu Đê. Thời gian trả lời 20 giây. Bây giờ bắt đầu đếm ngược. Đầu tôi hù đi. Đây đâu là câu hỏi kiểm tra đầu vào đại học. Sinh viên đại học không thể. Cả lớp vang lên tiếng ồn. Tiểu Tiểu lắc đầu với tôi. Tôi nhìn vào bàn trước và bàn sau. Cũng không. Trong lúc bối rối, tôi viết ngoạch ngoạc một chữ trị trên tờ giấy trắng. Khi tôi viết xong bài học tiếp theo của bảng, một chữ 10 màu đỏ máu phủ lên chữ cái. Trái tim lạnh. Ngón út bàn tay trái của tôi đột nhiên bị đau dữ dội. Ngón tay út bên trái tự dựng lên và vẫn đang liên tục lùi lại. Một lực vô hình đang bẻ ngón tay tôi. Quá trình này chỉ kéo dài chưa đầy 1 giây. Tôi trơ mắt nhìn ngón út tay trái bị tiếng động bẻ gãy, rơi xuống đất. Máu chảy ra từ ngón tay. Đau quá, tôi thậm chí không thể hét lên được. Nước mắt không tự nguyện chảy ra. Trong quá trình tôi còn nghe thấy tiếng hét của các bạn học khác. Nhìn thấy những cảnh tượng ly kỳ. Có người bị mất mắt, có người bị mất mũi, có gãy tay. Ngoài ra còn có những người bị gãy răng. Tiểu Tiểu thì bị ăn sâu một cái tai. Toàn bộ phòng học lập tức tràn ngập mùi máu tanh. Một kỳ thi không có mục đích, chỉ có câu trả lời đúng mới có thể sống sót. Nhưng tại sao tất cả đều là những câu hỏi kỳ lạ? Tôi chịu đựng nỗi đau để bình tĩnh lại. Quan sát tình hình xung quanh, hầu hết mọi người trong lớp đều trả lời sai câu, đã trả một mức giá tương ứng. Trong đó có 2 người kém may mắn nhất, chắc là bị mất bộ phận chết người, trực tiếp chết rồi. Chỉ có 6 người không bị thương, chắc là đúng rồi. Khi quan sát 6 người này, tôi thấy một khuôn mặt quen thuộc, là học bá của trường chúng tôi Mã Phàm. Những người khác cũng nhận thấy cậu ấy. Bởi vì thành tích học tập đặc biệt tốt, mỗi lần thi đều đứng đầu. Thường xuyên nói chuyện với toàn trường, cho nên rất nhiều người đều biết hắn một cái bị đứt ngón tay cái. Nam sinh chỉ vào tranh cãi hét lên Mã Phàm. Câu này bạn biết đúng không?
Tại sao không cho chúng tôi biết câu trả lời? Ngay sau đó, trong lớp học truyền đến tiếng chửi bới liên tục. Sao ích kỷ thế? Nhìn chúng tôi bị thương. Đây không còn là kỳ thi tuyển sinh đại học bình thường nữa. Bạn sẽ giết bọn tôi đây. Tiếng chửi bới ngày càng nhiều, thậm chí có mấy thằng con trai muốn đánh Mã Phàm. Một cái ghế đặt trên cửa sổ. Tiếng động lớn khiến cả lớp yên tĩnh lại. Tất cả ánh mắt nhìn về phía bạn học ném ghế. Tôi cũng nhìn lại. Nam sinh này có vết sẹo trên mặt, vừa rồi cũng trả lời sai câu, mất một tai và chảy máu. Trương Đại Đại, tôi chợt nhớ đến người này. Hắn là siêu cường của trường chúng tôi. Những người khác thấy vậy cũng đều câm miệng. Trương Đại đứng dậy chỉ vào rắc rối ở xa. Chuyện vừa rồi quên đi. Câu trả lời cho mỗi câu hỏi phía sau bạn đều phải nói ra. Nếu không tôi sẽ giết bạn. Lời của lão tử là thánh chỉ. Đối mặt với đe dọa, rắc rối quá. Một bàn tay không quan trọng. Vừa rồi tôi không nói câu trả lời, chỉ đang xác minh thôi. Đạo Văn và bị Đạo Văn có bị phạt không? Bây giờ xem ra không phải. Yên tâm, chỉ cần là thi thì tôi sẽ không thua. Tiếng sệt sệt lại vang lên một lần nữa. 5 phút. Trên bảng đen lại xuất hiện chữ mới. Câu hỏi lựa chọn thứ 2. Bạn là tác giả, thích viết tiểu thuyết kinh dị, nhưng luôn cảm thấy mình càng ngày càng không đúng. Nên làm gì? Anh, vào video của tiên sinh Mã Phàm để bình luận. Bình luận thích. B. Thêm tên của bạn học vào tiểu thuyết. Chuyển vận xui qua cốt truyện. C. Đi đến đền thờ hoặc đền thờ đạo giáo gần đó, xin đại sư trừ tà. D. Đi gặp bác sĩ tâm lý. Thời gian trả lời 20 giây, bây giờ bắt đầu đếm ngược. Cái quái gì thế này? Chủ đề trước. Câu này trực tiếp đến chọn. Mọi người đều cau mày, ngay cả Mã Phàm cũng chậm trễ không viết. Trương Đại không hét lên hỏi đáp án, bởi vì thứ này căn bản là không thể nào có người biết được, vì sự kiện siêu nhiên tồn tại. Vậy đền thờ và chùa đạo cũng nhất định là có thể trừ tà. Tôi vừa định đặt bút chọn chị, Tiểu Tiểu đột nhiên quay đầu lại, miệng nói cho tôi biết. Chọn anh. Đặt trái tim. Tôi chọn tin tưởng Tiểu Tiểu chọn anh trên bài thi. Khoảnh khắc tiếp theo, một dấu kiểm màu đỏ máu xuất hiện trên chữ cái. Đúng rồi, 20 giây. Mùi máu của cả lớp học trở nên nồng hơn. Đầu của một bạn học nổ tung ngay tại chỗ. Hai bạn học vì đau đớn ngất xỉu. Tôi bị mất một ngón tay. Giày của Trương Đại thấm ra màu đỏ tươi, chắc là bị gãy ngón chân. Câu này chỉ có tôi và Tiểu Tiểu làm đúng. 5 phút nhanh thôi. Tiếng phấn quen thuộc vang lên. Câu 3, sinh tồn. Mỗi câu hỏi cần 10 phút. Phòng thi tàn nhẫn, không thể có một chút sơ sót. Nếu thí sinh không mang theo bút, bạn không thể viết câu trả lời trên giấy. Vậy, phòng thi quyết định tặng thí sinh bút để vượt qua kỳ thi. Hãy sống sót trong món quà này. Ghi chú, xin vui lòng bảo vệ bài kiểm tra của bạn. Để bị hủy thì người sẽ chết. Câu này có nghĩa là gì? Tôi cau mày suy nghĩ. Sống sót 10 phút là dễ hiểu, nhưng quà tặng phía sau là chuyện gì vậy? Phòng thi có tiếng bàn luận. Ngay lúc này, một vị trí dựa vào tường bạn học đột nhiên hô lên. Nhìn kìa, tường không ổn. Hình như đang di chuyển. Tôi quay đầu quan sát bức tường. Trên tường xuất hiện từng cái một lõm tròn, ngày càng sâu, cuối cùng biến thành từng cái lỗ tròn. 4 phía tường tổng cộng xuất hiện gần 100 cái lỗ. Điều này thay đổi rất nhanh. Vô số viên đạn. Phòng thi. Chúng tôi phải đưa tay ra chặn tài mũi, dù sao phấn viết cũng không có tác dụng gì, chỉ cần chặn mắt là được. Mặc dù tôi phản ứng lại, phấn viết không gây chết người, nhưng có thể làm hỏng bài kiểm tra. Tôi vội vàng cất bài kiểm tra, đồng thời nói nhỏ với Tiểu Tiểu. Chú ý bài kiểm tra. Tiểu Tiểu nghe tôi nhắc nhở, cũng lập tức phản ứng lại, đóng gói bài kiểm tra, mấy viên phấn này. Thời gian ít hơn 1 phút. Rất nhiều bạn học đều không phản ứng được. Rất nhiều bài kiểm tra trên giống như phấn bay ở tốc độ cao, rơi vào đỏ lên như máu, sắp đến trái tim của thí sinh trong bài kiểm tra. Xuất hiện chuyển động máu này tại chỗ. Lớp học đầy máu, phòng thi, 30 người chết, hơn nửa 5 phút không đủ để xoa dịu tâm trạng của mọi người. Tốc độ, chữ phấn đỏ như máu trên bảng đen xuất hiện rất đúng giờ. Câu hỏi sinh tồn thứ 4. Mỗi câu hỏi cần 10 phút. Đêm xuống. Hắn chú ý đến phòng thi này. Hắn là người mẹ nhân từ nhất. Hắn nắm giữ toàn bộ cuộc sống. Mưa máu xuất hiện. Ánh trăng chiếu vào phòng thi. Hãy sống sót dưới ánh trăng đẹp. Câu hỏi trên bảng đen vừa xong, cửa sổ bỗng nhiên từ ngày biến thành đêm. Màu đen và trắng thay đổi quá nhanh. Trước mắt tôi tối đen, trong 1 giây không thấy gì cả. Chỉ còn lại chữ đỏ tươi trên bảng đen phát ra ánh sáng. Tôi vẫn đang suy nghĩ về chủ đề. Tiểu Tiểu kéo tay tôi, lao thẳng xuống dưới cửa sổ. Mã Phàm hét lên. Trốn dưới cửa sổ đi, đừng để mặt trăng chiếu vào. Mọi người nhanh chóng chạy về hướng cửa sổ. Sau khi luyện tập mấy câu trước, những người sống sót đều rất có động lực, không chút do dự. Chúng tôi vừa trốn dưới cửa sổ, ánh trăng đỏ như máu chiếu qua cửa sổ.
Ánh trăng máu, khoảnh khắc tràn ngập phòng thi không đúng góc, ngoại trừ một cái bóng nhỏ dưới cửa sổ nơi chúng tôi trốn tránh. Vào lúc này, có một chàng trai đang tắm trong ánh trăng. Vừa chạy xuống cửa sổ, lúc đó một nửa của hắn ngã xuống, cho nên không kịp. Khoảnh khắc tiếp theo, vẻ mặt sợ hãi của anh ấy biến thành trở thành khao khát, mỉm cười, mở rộng vòng tay ôm lấy ánh trăng, đồng thời nhìn vào cửa sổ để dọa chúng tôi. Hãy đến và nhìn mặt trăng. Nó đẹp quá. Mặt anh ta bắt đầu méo mó, hai mắt bắt đầu tách ra, tách thành tứ chi, miệng chia từ một thành hai, môi cũng tách ra ở giữa. Mắt anh ấy xác nhận mờ. Hắn lắc người, miệng mở và đóng cùng một lúc. Đi về phía chúng tôi dưới cửa sổ. Nhanh lên nào. Sao các bạn không đến? Nhìn thấy quái vật sắp đến gần, Tiểu Tiểu không biết từ đâu móc ra một thanh gỗ, ném tay về phía trước, trực tiếp đâm vào trái tim quái vật. Trái tim bị đâm thủng, bước chân của quái vật không dừng lại, dường như không hề đau đớn. Tiểu Tiểu không vội, một tay trước ngực, hai ngón tay trong miệng không biết phải làm gì. Tay gỗ đâm vào trái tim quái vật, đốt cháy đột ngột. Ngọn lửa đốt cháy cơ thể quái vật, cuối cùng thân thể cháy đen, chôn dưới đất. Sau khi quái vật ngã xuống, những bạn học đã chết trong phòng thi nhưng cũng bắt đầu khuấy động. Như thể ánh sáng ban ngày đã cho họ cuộc sống thứ hai. Động tác Tiểu Tiểu không ngừng, lấy ra hai lá bùa ném xuống hai con dao, sau đó ném về phía trước. Hai con dao ghim vào, hai tấm phù hiệu vàng đặt xuống đất, dao và giấy vàng cháy cùng nhau. Máu trên mặt đất giống như xăng, ngọn lửa cháy theo máu, đốt cháy trên từng cái xác muốn bò lên. Ngay lập tức phòng thi bốc cháy một biển lửa. Tất cả các thi thể đều biến thành than đen. Những ngọn lửa này chỉ đốt cháy thịt và máu. Bàn ghế trong phòng thi còn nguyên vẹn. Vài phút nữa trôi qua, ánh trăng đỏ như máu dần phai nhạt, thay thế bằng ánh trăng bạc. Nhìn Tiểu Tiểu quen thuộc và xa lạ, tôi không thể không hỏi nhỏ: Tiểu Tiểu, này là sao vậy? Và chuyện gì xảy ra với kỳ thi này? Chắc bạn biết gì đó. Khóe miệng Tiểu Tiểu dán vào tai tôi, giọng điệu trở nên nghiêm túc. Thi là thi thử. Thông qua thử nghiệm có thể có được kỹ năng nghề nghiệp. Nghề nghiệp của tôi là trừ tà. Có thể có những người làm nghề khác trong phòng thi này. Hãy nhớ rằng, điều đáng sợ nhất không phải là kỳ thi, là những người khác. Ý bạn là sao? Nghề nghiệp gì? Thử nghiệm gì? Cái quái gì thế này? Nhưng vẫn chưa đợi tôi phản ứng lại, trên bảng đen lại xuất hiện tiếng viết. Câu 7, câu hỏi sinh tồn. Mỗi câu hỏi cần 10 phút. Điều chỉnh 3 giáo viên giám sát sau khi hấp thụ ánh trăng máu. Biến đổi bởi vì họ sắp thoát khỏi dây thừng. Giáo viên thi sẽ trừng phạt học sinh không thi tốt. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đóng cửa trường 7 ngày, tất cả chúng ta đều nhận được một tin nhắn. Hãy tuân theo 25 quy tắc này. Cho 7 ngày sau khi trường mở cửa mới có thể rời đi. Học sinh rời trường sớm sẽ bị phạt. Trong lớp học, tôi đột nhiên nhận được một tin nhắn. Đừng trả lời bất kỳ câu hỏi nào của giáo viên. Nếu giáo viên đến lớp, vui lòng không được phép ở lại lớp học sau khi tan học. Không được phép trốn học. Trong lớp học yên tĩnh. Thư viện hoàn toàn an toàn. Mỗi lần chỉ có thể ở lại tối đa 2 tiếng. Ở thư viện phải giữ yên tĩnh, nếu không sẽ bị quản trị viên phạt. Phòng ngủ hoàn toàn an toàn, nhưng chỉ từ 8 giờ tối đến 8 giờ sáng ngày hôm sau. Phòng học an toàn. Mỗi lần chỉ có thể ở lại tối đa 1 giờ. Bạn học có thể giao tiếp, nhưng học sinh trong phòng học không nhất định là bình thường. Nếu người bên trong không chủ động mở cửa, bên ngoài không ai có thể vào ký túc xá. Kiểm tra giường sau 11 giờ tối, đừng mở cửa cho người kiểm tra. Buổi tối ngủ đừng chủ động tắt đèn, đèn sẽ tự tắt. Nhìn thấy người đàn ông đội mũ trùm đầu màu đỏ ở hành lang ký túc xá, yêu cầu giúp đỡ, lập tức đừng nhìn lại hắn. Trong ký túc xá có vấn đề gì thì tìm quản lý. Bên ngoài ký túc xá nếu có vấn đề thì tìm nhân viên tư vấn. Đừng đến văn phòng hiệu trưởng. Đừng ăn bánh bao thịt ở nhà ăn. Tránh xa mèo trong trường. Đừng bao giờ cho mèo ăn, bởi vì bạn không thể chọn những gì bạn cho mèo ăn. Ở trường không có chó. Tránh xa những người nhìn thấy chó. Cảnh giác với học sinh. Trong hội học sinh không có ai. Đừng ra khỏi ký túc xá sau 12 giờ đêm. Phải đợi đến bình minh mới được. Trong ký túc xá có sự tình. Đừng ăn. Đừng nói chuyện. Đừng nói chuyện với ai trong phòng vệ sinh của trường. Hãy chắc chắn rằng bạn cùng phòng của bạn đều là người bình thường. Nếu phát hiện bất thường, như con chó đang ở bên ngoài, đóng cửa tiến khách. Cố gắng giữ an toàn cho bạn cùng phòng của bạn. Một mình không dễ sống sót. Bất cứ khi nào, đừng ăn quá nhiều, đừng quá tham lam, đừng dễ dàng tin tưởng người khác. Kiên trì 7 ngày, trường mở cửa sau 7 ngày, lên xe buýt số 17 và ra khỏi đây. Trước khi trường mở cửa, đừng bao giờ quay đầu. Tôi đọc xong tin nhắn này rồi, nhìn lên. Các bạn học trong lớp nhìn nhau. Chắc hẳn đều nhận được tin nhắn này. Tôi vừa muốn nói chuyện với bạn cùng phòng và anh trai tôi, giữ im lặng trong lớp học. Tôi ngậm miệng lại, mở WeChat để gửi tin nhắn nhóm trong ký túc xá. Các bạn có nhận được tin nhắn không? Mê mơ, trò đùa sao? Tôi không tin, trò đùa không đến mức gửi cả lớp. Anh không tin? Vậy đừng lên hét một tiếng xem có chết không. Mặc dù nói rất không khoa học, nhưng trên thế giới này có rất nhiều thứ không thể giải thích bằng khoa học. Chúng ta đừng làm gì cả. Trong lớp học tạm thời không có ai lên tiếng.
Đột nhiên có tiếng cười. Tôi nhìn lên, anh bạn đó quên mất. Chắc là chưa từng nghe qua. Đáng tiếc, tiếng cười đó đặc biệt khó chịu trong lớp học. Giáo viên ngừng giảng bài, lắp cười vài tiếng. Ha ha, miệng giáo viên mơ hồ. Sợ hãi. Trong lớp học không ai dám lên tiếng. Không tôn trọng giáo viên thì phải trả giá. Giáo viên nói xong, cậu bé đó không nhúc nhích nữa. Mắt anh ta đờ đẫn, từ từ ngẩng đầu lên, thân thể dần dần vươn lên trên, cuối cùng bị treo cổ giữa không trung trong lớp học. Trên người anh ta nhẹ nhàng nhỏ giọt chất lỏng màu đỏ. Tôi sợ đến mức hít một hơi. Một số cô gái nhút nhát kêu lên. Kết cục tự nhiên cũng giống nhau, trở lại cái chết trong lớp học. Giáo viên tiếp tục giảng bài. Rốt cuộc chuyện giết người này là tình huống gì? Tin nhắn là thật. Tôi quyết định rồi. Tan học tôi sẽ đến thư viện. Lần đầu tiên trong đời tôi đến thư viện. Trong trường hợp này, vậy tôi đến phòng học xem tình hình. Có thể lấy được tin mời đây. Cậu đúng là anh hùng. Vài con chó trong ký túc xá đã bị treo cổ. Đừng nói chữ chó. Anh Trung, anh không thể nhìn thấy con chó đâu. Làm tôi nổi da gà. Tôi luôn ở bên cạnh anh ta. Đừng vu khống tôi. Tôi làm chứng. Chuông tan học vang lên. Thầy giáo hình như không nghe thấy tiếng chuông. Thậm chí còn gọi bạn học trả lời câu hỏi. Đừng trả lời bất kỳ câu hỏi nào của giáo viên. Giáo viên nếu yêu cầu lớp học ở lại học tiếp, vui lòng không được phép ở lại lớp học sau giờ học. 6 người trong ký túc xá của chúng tôi nhận đồ rồi chạy ra ngoài. Từ bây giờ, hôm nay là ngày đầu tiên, Khôn Thiếu Thụy không đến thư viện nữa. Ban đầu định cùng nhau trốn học cùng nhau. Giờ tôi quyết định cùng Tiết Bảo đến phòng tự học để hỏi tin tức. Trước khi vào phòng học, Tiết Bảo nhắc nhở tôi một câu. Bạn học trong phòng học không nhất định là bình thường. Phòng học rất náo nhiệt, mọi người ríu rít. Mọi người ở đây, kể cả tôi, chưa nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. 7 ngày, miễn là tuân thủ các quy định, sẽ không có gì xảy ra. Chàng trai mặc quần dây lưng mở miệng nói. Không đơn giản thế đâu. Nữ sinh bên cạnh mở miệng. Tiết Bảo cũng tham gia thảo luận. Có 3 mối đe dọa mà chúng ta biết. Giáo viên kiểm tra phòng ngủ và hội học sinh. Rõ ràng là có một mối đe dọa chưa biết. Anh chàng đội mũ đen bước tới, nói tên tôi là Bé Bự. Tôi là Soái Cái. Tên tôi là Thái Mỹ. Chúng tôi giới thiệu bản thân với nhau. Vấn đề bây giờ là thư viện, phòng học và ký túc xá an toàn. Tại sao chúng ta lại trốn đến thư viện? Phòng học và ký túc xá, chúng ta đang trốn tránh điều gì? Tiết Báo không hổ là Tiết Báo. Nói ra trọng điểm. Bạn nhớ ra cái gì? Bạn học đã chết. Tôi vừa nhìn thấy bạn học của tôi trên đường. Nhưng rõ ràng anh ta đã chết trong lớp. Hắn có tấn công người khác không? Thái Mỹ suy nghĩ. Chúng tôi rơi vào im lặng. Người chết lại xuất hiện nguyên vẹn. Mục đích là gì? Lúc này phòng học đi vào một bạn học mới. Khi tôi nhìn thấy khuôn mặt của anh ấy, nhiệt độ cơ thể tôi đột nhiên giảm xuống. Đó là cậu bé ở hàng sau của tôi lần trước. Sao hắn lại ở đây? Tôi thấy anh ta ngồi vào chỗ trống bên cạnh, như một người không sao, nói chuyện cười với bạn học bên kia. Tôi nhìn về phía Tiết Báo. Tiết Báo nhíu mày. Rõ ràng cũng để ý đến người đó. Bạn học trong phòng học không nhất định là bình thường. Trong đầu tôi lại nhớ đến câu nói này. Trong lòng tôi mơ hồ đưa ra một kết luận. Người chết không gây nguy hiểm cho người sống, nhưng sự tồn tại của họ cũng không phải là vô nghĩa. Vậy họ xuất hiện bên cạnh chúng ta, mục đích là gì? Tôi có một kết luận chưa chín chắn. Người chết sẽ không trực tiếp biến mất. Vậy, họ rất có thể thông qua một số cách giả dạng người. Tôi đồng ý với Bé Bự. Nghe tới đây, tôi nổi da gà. Người chết gián tiếp giả người chết. Hôm nay là ngày đầu tiên, trong nhà hiện tại vẫn là đại đa số người bình thường. Càng về phía sau, sợ là số người bình thường ít đi. Cuối cùng tôi nghĩ, hầu hết mọi người trong phòng học không thể tin được. Tại sao chúng ta không đặt ra một vài ký hiệu của riêng mình? Lần sau gặp nhau hỏi nhau một lần. Nếu có ai không nói được, sẽ là nội gián. Vậy thì cách thức giao tiếp như nào? Chỉ là có thắc mắc. Bạn có thể đảm bảo khi người ta thay đổi thì sẽ không còn ký ức. Đi tìm hiểu anh chàng đó. Tiết Bảo nháy mắt với tôi. Để tôi đi tìm người chết. Tôi không muốn, tôi sợ. Không sao đâu. Đây là phòng học, cũng an toàn cho phòng học. Tôi mạnh dạn bước đến trước mặt cậu bé đó. Anh trai, hỏi bạn một số việc được không? Bạn hỏi về việc gì? Gã đó trông không có gì lạ cả. Tôi yên tâm rất nhiều. Sau đó hỏi bạn đã học lớp gì trong lớp trước? Vật lý đại học. Được rồi, cảm ơn. Không có gì, lần sau lại đến nhé. Thôi nào, tôi không muốn gặp lại anh nữa. Tôi quay lại chỗ ngồi, nói tình hình xem. Các bạn, có lẽ có thể xác định trí nhớ của người chết là hỗn loạn. Thế là anh Trung cho chúng tôi 3 câu hỏi. Nhà ăn số 3 của trường nấu ăn căn tâu rất ngon. Các bạn thích ăn gì? Củ cải trắng và tinh chất chiên cá. Nhà ăn bóng rổ số 3 không còn nấu ăn căn tâu.
Dạo này các bạn xem phim gì vậy? Bạn có giấy ăn không? Không có quả trong trường, lôi đặc. Tôi thích hát và nhảy bóng rổ. Thôi nào, giả vờ thanh lịch gì? Mấy giờ các bạn ngủ vào buổi tối? Tôi nửa đêm không ngủ được, tắt đèn thì ngủ. Gần đây tôi khỏe mạnh. 2 giờ rưỡi sáng, mặt trăng không ngủ, tôi không ngủ. Tôi nhìn đồng hồ, đã gần 1 tiếng rồi. Những người trong phòng học cũng đã lần lượt rời đi. Nơi này không nên ở lâu. Bảo trọng. Tôi và Tiết Báo rời khỏi phòng học. Tôi và Tiết Báo đi trong khuôn viên trường, không có gì khác thường. Tôi nghĩ chúng ta muốn sống, chỉ tuân thủ các quy tắc là không đủ. Tuân thủ các quy tắc là điều mà máy móc giỏi nhất. Tôi muốn đợi đến cuối cùng phá vỡ các quy tắc. Chúng ta cũng phải linh hoạt, sẽ thay đổi. Đi bộ. Tiết Báo đột nhiên nói với tôi một câu như vậy. Chúng ta nên linh hoạt như thế nào, thay đổi như thế nào, chưa rõ lắm. Nhưng sống sót không dễ dàng. Chúng ta phải liều mạng mới có cơ hội sống sót. Tôi có linh cảm, trong khi không phá vỡ các quy tắc, chúng ta phải tự tạo ra một cái gì đó mới. Không phá vỡ các quy tắc, thiết lập các quy tắc mới giúp bạn sống sót. Tôi đúng là có ý này. Để tôi gặp một người bạn như Tiết Báo, là người thông minh. Tôi cảm thấy chỉ số thông minh của tôi đã được nâng cao. Tiết Báo, tôi quyết định sống chết có nhau. Sau hàng ngàn năm khảo cổ học cũng tìm thấy giá trị của bạn. Không, tôi rất nghiêm khắc với bản thân. Tôi chỉ cho phép phụ nữ được chôn cùng tôi. Bạn thì quên đi. Tôi không ghét anh. Người ghét bỏ ta rồi. Vô tình cùng Tiết Báo đi đến nhà ăn. Ăn cơm xong chắc là có thể về ký túc xá rồi. Trong nhà ăn sáng như ban ngày, khác với bình thường là mỗi gian hàng đều cung cấp bánh bao thịt. Đừng ăn bánh bao thịt ở nhà ăn. Trên tin nhắn không cho chúng tôi ăn bánh bao thịt, nhưng bánh bao thịt vẫn được cung cấp trắng trợn như vậy. Rốt cuộc ai cần bánh bao thịt? Người mua bánh bao thịt là ai? Chú ý người mua bánh bao thịt. Tiết Báo và tôi nghĩ đến việc đi cùng nhau rồi. Tiết lão đại. Áo đỏ và tóc quăn ngồi đối diện chúng tôi. Chúng tôi hôm nay vào học, nhìn thấy một cái gì đó thật bất hạnh. Hú tôi toát mồ hôi. Lúc này, Khôn Thiếu và Thụy đều không biết đi từ đâu tới. Khôn Thiếu nói chuyện. Bắt đầu câu chuyện của bạn, chúng tôi đã thấy hội sinh viên trong lớp. Tiếp theo để cho Keka nói đi, tôi thấy anh ấy rất tích cực. Trong giờ học có một học sinh điện thoại di động đổ chuông. Người đó trả lời điện thoại, giáo viên nói sẽ trừng phạt anh ta. Anh ấy ngó lơ giáo viên. Bạn có thể nói chi tiết hơn một chút không? Vậy nhanh đi đầu thai đi. Tôi sẽ nói chi tiết. Bạn đúng là một người đàn ông hay thay đổi, để tôi nói. Học sinh đó có đôi mắt trống rỗng, biểu cảm cứng nhắc, từ từ đứng lên như một cỗ máy rỉ sét. Học sinh đó như khí di chuyển qua bàn học, và các sinh viên khác bay đến trước mặt giáo viên, lấy ra một cái hộp vuông. Hộp không lớn, mỗi mặt chỉ có kích thước bằng 2 chiếc điện thoại di động. Học sinh đó lại tùng giáo viên lên, đặt giáo viên vào hộp. Tất cả nhét vào. Học sinh dưới sân khấu nhìn một người bị ép biến dạng, chất lỏng màu đỏ để lại khắp nơi. Học sinh đó đã làm tất cả những điều này, sau đó bước ra khỏi phòng học. Hiếu Thất và tôi đã rất sợ hãi, bởi vì vẫn chưa đến giờ tan học. Vì vậy, những người ngồi trong lớp học chỉ có thể chịu đựng nỗi sợ hãi. Sao cậu biết người đó là hội học sinh? Trên mỗi mặt của hộp đều viết 3 chữ hội học sinh. Nhưng hội học sinh khác với người bình thường và người chết. Đi trên đường có thể nhìn ra không? Có. Báo kết luận, học sinh có thể không giỏi ngụy trang, nhưng chúng cực kỳ nguy hiểm. Trong hội học sinh không có ai. Tôi nhớ tin nhắn trên tin nhắn. Hội học sinh sẽ tấn công chúng ta sao? Chỉ thấy anh ta tấn công giáo viên thôi. Hắn ấy ngồi giữa rất nhiều học sinh, không phải cũng không tấn công học sinh sao? Khôn Thiếu hỏi một câu ngu ngốc. Mê mơn đói, nếu bạn nghĩ vậy, tôi cũng không có cách nào. Lát nữa tôi sẽ về ký túc xá giúp bạn dọn dẹp. Cậu đến hội học sinh ngủ đi, tôi sẽ đón khi cậu chết. Ha ha, Keka là người phải báo cáo. Cuối cùng cũng tìm được cơ hội đúng rồi. Tiết Báo nghĩ nói hội sinh viên nếu tồn tại, hẳn không thể không động thủ. Tôi nghĩ có 2 tình huống. Thứ nhất, học sinh tấn công cần điều kiện. Ví dụ như xúc phạm hội học sinh chính là cho hội học sinh điều kiện tấn công. Thứ hai, vẫn chưa đến lúc. Cái gì là chưa đến thời gian? Lần này tôi nghe hiểu ý của Tiết Báo rồi. Liền hướng Khôn Thiếu giải thích nói chính là mấy ngày trước không động thủ, cho cuối cùng ra tay đánh hết chúng ta. Thôi nào, đừng tiêu cực thế. Chỉ 7 ngày thôi, chịu đựng một chút là qua rồi. Nói tiêu cực. Tiêu cực nhất là Hiếu Thất. Gần đây anh ấy bắt đầu nhìn vào quan tài. Bạn muốn lật nắp hay trượt nắp? Có màn hình cảm ứng nào giới thiệu không? Đến lời này ha ha, Tiết Báo không nhịn được cười ra. Cố gắng giữ an toàn cho bạn cùng phòng của bạn. Một mình không dễ sống sót. Tôi đột nhiên nhận ra tác dụng của câu nói này. Nếu không hiểu rõ, tôi có thể không trụ nổi một ngày. Chúng ta phải còn sống ra khỏi đây. Ăn tối xong đã 8 giờ rồi. Chúng tôi đi về phía ký túc xá. Lần đầu tiên cảm thấy trời tối đáng sợ như vậy. Có người thấy con chó chạy đi trong đám đông, không biết cô gái nào hét lên. Sau đó đám đông nhanh chóng tản ra bốn phía.
Chúng tôi cũng chạy về, nhưng tôi phát hiện Tiết Báo không nhúc nhích. Tiết Báo, cậu điên rồi, chạy đi. Các anh đi đi. Vào hang cọp mới bắt được cọp con, tôi phải có nhiều thông tin nhất có thể. Nếu có chuyện gì xảy ra với tôi, đừng mềm lòng. Xì hơi lâu quá rồi, cậu không biết tôi sao? Chỉ dựa vào bộ não của chúng tôi không sống được một ngày. Tôi cũng ở lại với cậu. Tay khôn thiếu này cung cấp một thông tin quan trọng. Lúc vừa đến nhà ăn, tôi thấy cô gái này mua bánh bao thịt. Lúc đó tôi nhìn với vẻ mặt bối rối. Kết thúc toàn bộ quá trình cô ta mua bánh bao thịt, tôi vẫn nghĩ về cô gái nhỏ bé. Không thể tin được. Nghe xong lời của khôn thiếu, Tiết Bảo đột nhiên nói chạy đi. Tốc độ chạy nước rút 50m trên đường đi. Chạy về ký túc xá mới dám thở phào nhẹ nhõm. Tại sao đột nhiên chạy? Người nhìn thấy chó có thể mời hội học sinh. Tiết Báo lạnh lùng nói. Nhiệt độ dường như đã giảm 7 độ. Nhưng tại sao khi ở nhà ăn? Tôi chưa rõ. Bây giờ chỉ có được 2 thông tin không đầy đủ. Người thấy chó sẽ ăn bánh bao thịt. Người nhìn thấy chó có thể mời hội học sinh. Có lẽ người nhìn thấy chó cũng là điều kiện tấn công của hội học sinh. Mặc kệ những việc khác ngày mai tính. Không đến 8 giờ sáng mai, tôi chết cũng sẽ không ra khỏi ký túc xá. Không chỉ thế, các người cũng không được ra ngoài. Ai muốn đi ra ngoài chính là cùng ta khôn thiếu đánh nhau. Khôn, khóa cửa lại, bị dán vào cửa. Thực ra không cần phải phóng đại như vậy. Không ai trong chúng tôi muốn ra ngoài. Trong ký túc xá có phòng tắm riêng, chúng ta không cần phải ra ngoài. Kiểm tra sau 11 giờ tối. Đừng mở cửa phòng ngủ. Gần 11 giờ rồi, tôi hơi bất an. Nhìn bạn cùng phòng xem, nhưng thôi nào. Anh ơi, anh có thể ngừng chơi game được không? Gần 11 giờ rồi, phải kiểm tra giường rồi. Có tiếng bước chân thường xuyên. Cửa ký túc xá gần cầu thang bị gõ. Mở cửa kiểm tra. Có ai ở đây không? Đây là tiếng vọng của một cô gái. Không ai trả lời. Cánh cửa lại vang lên. Một lần nữa và một lần nữa, tiếng gõ cửa ngày càng lớn. Cuối cùng đạt được tích cực. Đây đâu phải đòi kiểm tra phòng, đây là đòi mạng. Tôi không biết, tôi cứ tưởng bên ngoài đang nổ tung. Sau khoảng 10 phút, tiếng động ngừng rồi. Bước chân đi về phía phòng ngủ tiếp theo. Cứu người ta sợ lắm, kể cả nuốt nước miếng. Tôi thấy cửa ký túc xá của chúng tôi còn run hơn tôi. Một nắm đấm có thể chịu được không? Khôn thiếu vỗ cửa, không nhẹ không nặng, bỏ đi. Làm hư cửa, bạn chịu trách nhiệm. Kê ca đẩy khôn thiếu. 6 người chúng tôi ngồi quanh bàn, nhìn chăm chăm vào cửa. Đồng thời nghe tiếng bước chân ngoài cửa đến. Tôi hít một hơi lạnh. Tiếng bước chân dừng lại trước cửa ký túc xá của chúng tôi. Mở cửa ra, kiểm phòng, có ai ở đây không? Vẫn là cô gái đó. Cũng lịch sự gõ 3 cái. Chúng tôi biết đó chỉ là sự bình yên trước cơn bão. Rồi quả nhiên tiếng gõ cửa càng ngày càng lớn. Có thể nhìn thấy bằng mắt thường, khi cửa ký túc xá bị gõ, nó bị lõm vào trong. Mỗi tiếng gõ cửa đều khiến tôi nhớ đến thời điểm chạm vào mặt trăng. Điều kỳ diệu là cửa ký túc xá lõm vào trong, sau đó lập tức hồi phục lại nguyên trạng, giống như đàn hồi. Chúng tôi lại thở phào nhẹ nhõm, ngoại trừ một chút tra tấn ở tai. Hình như cũng không có gì, xem ra tra phòng cũng không đáng sợ như vậy sao? Chỉ cần không mở cửa là được, nơi nào có thể có kẻ ngốc mở cửa. Khoảng 10 phút để kiểm tra. Tạm thời an toàn rồi. Hãy dùng tiếng vỗ tay để cảm ơn cái cửa. Cảm ơn bạn, nếu không có bạn, chúng tôi chỉ đóng cửa lại. Chúng tôi không thể sống thiếu anh. Yêu bạn, ôm cửa, hôn lên cửa vài cái. Khi ký túc xá của chúng tôi hạnh phúc, đột nhiên bên cạnh truyền đến một tiếng khóa cửa bật ra. Không thể nào, đúng là có kẻ ngốc mở cửa. Ngay sau đó là tiếng hét của một nhóm đàn ông. Nó kéo dài khoảng 5 giây. Yên tĩnh đã được phục hồi. Có chuyện gì vậy? Ngoại trừ những người trong ký túc xá đó, không ai biết tiếng bước chân. Tiếp tục chuyển xuống phòng ngủ tiếp theo. Có chuyện gì vậy? Cửa ca, rốt cuộc anh dựa vào có đáng tin cậy không? Nếu người bên trong không chủ động mở cửa, bên ngoài không ai có thể vào ký túc xá. Nhưng nếu những người bên trong chủ động mở cửa thì sao? Sao lại mở cửa? Là ai mở cửa? Bầu không khí lại nặng nề. Tiết lão đại, anh phân tích đi. An ủi trái tim nhỏ bé của tôi. Khôn thiếu ánh mắt giống Tiết Báo. Ta hỏi các cậu, những người chết buổi tối có về ký túc xá không? Bạn cùng phòng của bạn mà bạn không biết. Có chuyện xảy ra, nằm phục kích bên cạnh bạn, tìm cơ hội mở cánh cửa địa ngục khi kiểm tra giấc ngủ. Không phải nói trong ký túc xá tuyệt đối an toàn sao? Thủy sợ quá. Trong ký túc xá hoàn toàn an toàn, lại hình như có chút vấn đề. Trong trường hợp đó, thông tin cung cấp có nhất thiết phải chính xác không? Các quy tắc phải được tuân thủ. Bạn cùng phòng xảy ra chuyện nên xử lý như thế nào? Và tại sao những người nhìn thấy chó lại nhìn thấy chó? Họ còn sống không? Đêm này nhất định không ngủ được. Ngày hôm sau, bạn cùng phòng lần lượt thức dậy. Khôn thiếu và Hiếu Thất vẫn như cũ, không có lớp học, chuẩn bị đến thư viện. Hôm nay Tiết Bảo cũng định đến thư viện xem. Và khổ như tôi, phải đi làm ca sáng. Còn có Đinh Trấn và Kê Ca, nhưng họ không theo tôi. Xem ra tiết học này tôi nhất định chỉ có một mình. Mọi người giữ liên lạc nhé. Chú ý an toàn, đừng quay lại ký túc xá sau 8 giờ nữa. Tiết Báo như mẹ già dặn dò chúng tôi nhiều lần. Tôi mở cửa phòng ngủ, thấy cửa ký túc xá mở khi kiểm tra giường tối qua.
đã chuyển sang màu trắng rồi. Cánh cửa nhợt nhạt như giấy dán tường, làm cho tôi cảm thấy ma quái. Từ cánh cửa trắng, lần lượt đi ra mấy học sinh vừa nói vừa cười. Trông họ không khác gì người bình thường, nhưng họ chắc chắn không còn bình thường nữa. Đây có phải là ký túc xá bị tiêu diệt trong truyền thuyết không? Một trong những người trong ký túc xá màu trắng chào tôi, nên tôi cười, xã giao một cái. Gần ký túc xá như vậy, nó làm tôi sợ. Tôi rõ ràng đã đến lớp học sớm 10 phút rồi, nhưng không ngờ các bạn học lại muộn như vậy. Phòng học đầy người, chỉ còn một chỗ ngồi. Các cậu đến sớm thế này không xáo phạm quy định, hình như quy tắc cũng không nói không được. Tôi đành phải ngồi vào chỗ trống duy nhất. Sau khi ngồi xuống tôi mới phát hiện người bên cạnh tôi là hôm qua người bạn xen tắp tắp. Bây giờ tôi cảm thấy mình ở lại cũng không được, đi cũng không ổn. Quên đi, dù sao cũng không thể nói chuyện trong lớp học. Anh ấy không thể làm phiền tôi được. Tôi sẽ đi sau giờ học, tránh xa anh ta ra. Tôi không nghĩ. Anh ấy chuẩn bị rất tốt, gửi cho tôi một ghi chú nhỏ trên tờ giấy viết: tôi nhớ anh, lần trước anh hỏi tôi một câu, đổi lại bạn đi ăn tối với tôi sau giờ học, cậu sẽ không từ chối tôi chứ? Vừa muốn từ chối, hắn lại đưa cho tôi một tờ giấy. Trên tờ giấy viết những người từ chối tôi đều không còn nữa. Tôi không bị đe dọa đâu. Tôi không biết những người này làm gì. Hiện tại chỉ có thể hứa với anh ta trước. Tôi gật đầu. Sau khi tan học tôi ra khỏi lớp, một tia sáng trong đầu nói với anh chàng kia rằng bạn đợi tôi một chút. Tôi lên lầu lấy một thứ. Anh ấy cười với tôi một cách kỳ lạ, nói đừng chạy trốn, tôi có thể tìm thấy cậu ở bất cứ đâu, và anh sẽ bị trừng phạt. Không chạy không chạy. Chào tôi nửa tiếng nữa là tới. Được rồi, tôi sẽ chạy về phía văn phòng cố vấn trên tầng 4. Sau khi vào cửa, tôi đã nói với nhân viên tư vấn tình hình. Nhân viên tư vấn không nói một lời nào từ đầu đến cuối, chỉ đưa tôi một tờ giấy, sau đó vẫy tay để tôi rời đi. Đứng trước cửa phòng tư vấn viên, tôi mở tờ giấy ra. Trên giấy viết 3 dòng chữ. 1. Văn phòng hiệu trưởng có thể đi, nhưng không được phép nói văn phòng hiệu trưởng có thể đi. 2. Hãy để học sinh bất thường đến văn phòng hiệu trưởng. 3. Trí nhớ của học sinh bất thường hỗn loạn. Họ đã quên các quy tắc rồi. Tờ giấy này nhanh chóng biến mất sau khi tôi đọc xong. Con đường sống của tôi chỉ có một, đưa gã đó đến văn phòng hiệu trưởng. Nhưng làm thế nào tôi có thể đưa anh ta đến văn phòng hiệu trưởng? Cứ nói đi, quay lại với gã đó. Tôi nói, hiệu trưởng báo cậu đến văn phòng. Có thể đến văn phòng hiệu trưởng? Hắn hỏi lại tôi. Lúc đó tôi mới nhắc đến cổ họng. Hắn sẽ không phát hiện ra tôi đang gài bẫy hắn chứ? Tôi vừa định trả lời khi có thể đi, lại nghĩ đến trên ghi chú viết không cho phép nói văn phòng hiệu trưởng có thể đi. Thế là tôi đổi giọng, anh đi đi. Hiệu trưởng đang tìm, nhanh lên. Không phải muốn ăn cơm sao? Tôi đói rồi. Tôi đợi anh nửa tiếng. Nếu anh không về, tôi sẽ đi. Được rồi, nhìn ca đó đi. Tôi vẫn còn một dây thần kinh. Nếu anh ta trở về nguyên vẹn thì sao? Tôi thực sự không biết phải làm gì. Điều duy nhất tôi có thể làm là cầu xin anh ấy đừng quay lại. Thời gian trôi qua từng giây. May mà nửa tiếng trôi qua rồi. Thông qua việc này, tôi có một tin nhắn. Văn phòng hiệu trưởng là nơi thích hợp để xử lý học sinh bất thường. Tôi sẽ lấy thông tin vừa nhận được, gửi đi trong nhóm ký túc xá. Còn một thời gian nữa là đến bữa trưa, tôi định đến thư viện. Nhưng thư viện lại đầy. Tôi chỉ có thể hy sinh, đến phòng học trốn cũng được. Vào phòng học, tôi tìm một chỗ ngồi. Tôi sẽ không nói chuyện với ai cả, chỉ cần ngồi yên và lắng nghe. Phòng học không giống hôm qua nữa. Trong phòng học hôm qua, mọi người đều biết những gì họ biết, chia sẻ vô điều kiện với người khác. Và hôm nay bạn muốn thông tin, phải trao đổi thông tin. Những người chia sẻ thông tin vô ích sẽ bị cô lập, thậm chí họ cung cấp thông tin sai lệch. Thông tin trao đổi qua tin nhắn điện thoại di động. Tôi có thông tin nội bộ về con chó. Có muốn tôi đổi tin nhắn cho bạn không? Tôi muốn cách đối phó với những người không bình thường. Không thì đi thôi, tôi không đổi. Tôi đã liều mạng để có được tin này. Nếu không có ai đó trong ký túc xá có vấn đề, tin tức này tôi sẽ độc chiếm, cũng sẽ không nói cho người khác cách xử lý người bất thường. Thật trùng hợp, tôi có. Tôi đi tới và nói, anh bạn, tin tức của bạn có đáng tin cậy không? Chắc chắn đáng tin cậy hơn bạn. Tôi có tin tức anh cần. Thật à? Tôi cần hỏi ai cũng không ai biết. Đừng nói dối tôi, nếu không tôi. Hắn vung nắm đấm vào tôi. Thế thôi. Tôi có tin về con chó. Tôi phải nói rằng anh chàng này khá thực tế, cung cấp cho tôi rất nhiều. Đừng nhìn mèo. Sau khi nhìn nhau phải cho mèo ăn. Người từ chối cho mèo ăn sẽ thảy chó. Người nhìn thấy con chó là con chó của hội học sinh. Người nhìn thấy chó là người sống. Người nhìn thấy chó hỗ trợ hội học sinh xử lý 25 người có thể trở lại bình thường. Người nhìn thấy chó có thể nói chuyện sau khi trời tối. Người đến hội sinh viên. Người nhìn thấy chó mỗi ngày chỉ được ăn bánh bao thịt một lần. Thông tin này không dễ lấy đâu. Làm sao anh làm được? Tôi ngạc nhiên nhìn hắn. Sau khi tôi kiểm tra xem thông tin của bạn có đáng tin cậy tôi sẽ nói với anh. Còn bí ẩn nữa, tôi cũng không hỏi nữa. Chỉ là sao chép nội dung tin nhắn vào nhóm ký túc xá. Sau khi nhìn thấy tin tức về chó, trong ký túc xá bỗng nhiên náo nhiệt. Hôm nay bạn làm nhiều thông tin như vậy.
Thông tin đáng tin cậy không? Sau tất cả, Tiết ca không hiểu chuyện gì xảy ra với con chó. Tôi cũng không biết, còn hơn không. Tôi sẽ phân tích lại thông tin này. Buổi trưa vẫn là chỗ cũ ăn cơm. Tôi liếc nhìn thời gian, đúng là đến giờ ăn rồi. Khi tôi đến nhà ăn, Keka và Đinh Trấn đã đến rồi. Hôm nay các bạn có thấy gì trong lớp không? Keka lắc đầu nói chuyện đó mỗi ngày để tôi xem. Không phải muốn tôi chết sao? Đây là Khôn Thiếu. Báo cáo của Thụy đến muộn. Có thu hoạch gì không? Tôi hỏi Tiết Báo. Khôn Thiếu xen vào. Đảm bảo an toàn cho bản thân là lợi ích lớn nhất. Tôi bình thường, bạn bình thường, mọi người mới có thể bình thường, có vẻ hợp lý. Lúc này điện thoại của tôi đột nhiên đổ chuông. Nhặt lên xem. Hôm nay là người trao đổi tin nhắn với tôi gửi cho tôi. Thông điệp chỉ có 5 chữ. Tôi từng là một con chó. Hắn từng là người nhìn thấy chó. Nói cách khác, trong thời gian chưa đầy một ngày, người nhìn thấy con chó đã trở lại bình thường. Hắn giúp hội học sinh xử lý 25 người trong vòng chưa đầy một ngày. Gã đó là một tên khốn, rất liều mạng để sống sót. Tôi đưa điện thoại cho bạn cùng phòng xem, mọi người đều im lặng. Bây giờ có thể chắc chắn rằng thông tin là chính xác. Sau trời tối có nguy hiểm, cố gắng không ở ngoài sau khi trời tối. Sau khi ăn, tôi đến lớp học để học buổi chiều, nhưng lớp này không có lớp trước. Dễ thôi, tôi tìm thấy trong lớp luôn có mấy người quấy rối họ vô cớ, khiến người khác phát ra âm thanh. Mấy tên đó muốn người khác phá luật. Tôi mơ hồ cảm thấy ngày thứ hai so với ngày thứ nhất, khó khăn sinh tồn ngày càng tăng, rất không dễ dàng chịu đựng đến khi tan học. Tôi vội chạy vào nhà vệ sinh. Sau khi giải quyết, khi tôi rửa tay, một bạn học từ trong phòng vang ra. Bạn có mang theo giấy thừa không? Đừng nói chuyện với ai trong phòng vệ sinh của trường. Tôi không để ý, sẵn sàng rời đi. Lúc này giọng nói đó lại vang lên. Có cần phải tuân theo quy tắc không? Có lẽ người muốn anh chết là người làm luật. Muốn anh tuân thủ theo quy luật, kết cục nhất định là con đường chết. Người tuân thủ luật lệ sẽ chết, không tuân thủ quy tắc cũng sẽ chết, chỉ là vấn đề thời gian thôi. Tôi dừng lại một lúc, nhưng không nghe thấy âm thanh đó lại vang lên. Tuân theo quy tắc cũng sẽ chết sao? Đột nhiên một quy tắc xuất hiện trong đầu tôi. Đừng dễ dàng tin tưởng người khác. Những người khác ở đây là ai? Nếu tất cả đều là người khác ngoài tôi, vậy thì người tạo ra quy tắc là người khác. Nhưng anh chàng trong phòng vệ sinh nói là sự thật sao? Khoảnh khắc này, tôi như đang ở trong sương mù. Ăn tối xong rồi về ký túc xá. Trên đường tôi thấy có người cho mèo ăn. Để không trở thành người nhìn thấy chó, chọn cho mèo ăn, tôi không dám nhìn kỹ, chỉ là lướt qua thi thể rồi bỏ đi. Tiếng động lạ mà con mèo đó phát ra, sau đó ăn hết lời nói của người đó. Sau khi đi vào cửa chính của ký túc xá, tôi vừa leo lên tầng 5, đi tới hành lang liền nhìn thấy bóng lưng của một người đàn ông. Cậu bé đó cao đáng sợ, tốc độ kỳ lạ, điều quan trọng là anh ta đội mũ đỏ. Mẹ kiếp, hôm nay xui thế này. Quả nhiên, may mắn đã hết vào buổi sáng. Nhìn thấy người đàn ông đội mũ trùm đầu màu đỏ ở hành lang ký túc xá, yêu cầu giúp đỡ ngay lập tức. Đừng nhìn lại trong lúc này, tôi lăn và bò xuống cầu thang, gõ cửa sổ của ký túc xá. Cố, dì ơi. Tôi thấy người đội mũ đỏ. Khi nói câu này, tôi rõ ràng cảm thấy lưỡi mình đang thắt nút. Tôi có cảm giác những người đội mũ trùm đầu màu đỏ thật đáng sợ. Tôi thậm chí còn nghĩ anh ta còn đáng sợ hơn cả hội học sinh. Tối nay đừng về ký túc xá, một người ngủ trong phòng làm của tôi. Nếu không thì tìm thêm vài người ngủ chung. Phòng làm không nằm trong phạm 6 kiểm tra phòng nhưng ngủ. Đừng mở cửa, bởi vì bạn không thể đảm bảo có phải người đội mũ cao màu đỏ đứng ở cửa không. Chờ cậu mở cửa. Khi ngủ vào ban đêm, nhớ rằng phòng làm việc hoàn toàn an toàn, đừng rời khỏi phòng trực. Nếu họ nhìn thấy nó, tự nhủ đó là ảo giác. Dì Giang nói xong, đóng cửa lại rồi rời đi. Người quản lý có nghĩa là gì? Tôi có cảm giác đêm này sẽ rất khó khăn. Tôi muốn ở một mình trong căn phòng nhỏ bé này. Ngoài cửa có lẽ còn có người đội mũ cao màu đỏ. Nghĩ đến đây, tôi sợ đến nỗi chân mềm nhũn. Tôi đã nói tình hình ở khu ký túc xá rồi. Hôm nay đừng đợi tôi, bởi vì tôi nhìn thấy người đội mũ cao màu đỏ. Vì vậy, tối nay trú ẩn trong phòng làm việc, xem phòng làm việc có đồ lưu niệm gì, mang cho tôi một cái. Dì nói, có ma, bạn muốn bao nhiêu cái? Bảo trọng nhé. Tôi ở một mình trong phòng này, không gian nhỏ, như thể bị nhốt trong hộp. Chờ đợi. Tôi nghĩ đến cái hộp của hội học sinh, ý nghĩ trong đầu lóe lên không thể nào. Này lúc này, Tiết Bảo đã phát video tuần tra, trong phòng còn có tín hiệu. Đây là điều tôi không ngờ tới. Người đầu tiên nói chuyện sau khi tôi kết nối là Khôn Thiếu. Anh béo cảm thấy thế nào? Nếu có nữ quỷ xinh đẹp trong phòng làm việc, nhớ chụp lại cho tôi xem. Hay nói về các quy tắc trong phòng làm việc, tôi sẽ phân tích cho bạn. Tôi không giấu giếm. Những gì dì Giang Tô Quan nói với tôi trước đó, lặp lại cho nó. Phòng làm việc hoàn toàn an toàn. Nhưng chắc chắn sẽ có thứ gì đó trong phòng làm việc khiến bạn nghi ngờ. Phòng làm việc không an toàn, dẫn anh ra ngoài. Cậu chỉ cần ngồi đến chết cũng không mở cửa là được. Nghe có vẻ đơn giản nhỉ? Tôi biết rồi. Này lúc này, cửa đột nhiên có một người đi vào. Tôi quay đầu nhìn, suýt nữa thì làm tôi sợ mất đầu. Tôi biết người đi vào là giáo viên bị hội học sinh bỏ vào hộp. Ôi trời má ơi! Gì thế? Tôi nhìn thấy ông thầy bị hội sinh viên nhét vào hộp. Thầy giả rồi, đừng để ý. Tôi biết là giả. Nhưng anh ấy ngồi đối diện với tôi và nhìn tôi và hoảng sợ. Cậu biết không? Mặt hắn biến dạng. Tinh thần của tôi đang trên bờ vực suy sụp. Đến 9 giờ rưỡi rồi.
Gã đó vẫn đang nhìn tôi xin anh, nghỉ ngơi đi, đừng nhìn tôi nữa, bảo vệ thị lực được không? Ngươi nhìn ta phải không? Bạn muốn xem thì xem đi, đẹp trai không có cách nào. Tôi không nhìn anh. Tôi quay đầu nhìn ra ngoài cửa sổ, và tôi thấy một khuôn mặt. Mắt của khuôn mặt đó phát sáng màu đỏ, đang nhìn chăm chăm vào cửa sổ. Trên khuôn mặt đó còn có một cái mũ cao màu đỏ. Người đàn ông đội mũ cao màu đỏ. Tôi lập tức quay đầu lại. Lần này tôi thấy thầy giáo đó tốt hơn nhiều, thậm chí còn có thể cảm nhận được một chút thân thiết. Đến 10 giờ tối rồi. Bên trong phòng làm việc ngày càng có nhiều thứ lạ. Tôi nhắm mắt lại, không nhìn thấy là sạch. Tôi cảm thấy mình như một người thiền, bị bao vây bởi ma quỷ nhưng không hề lay chuyển. Anh đẹp trai, anh có trong đó không? Tôi vào rồi. Có một vụ làm ăn ở cửa. Tôi mở mắt ra, thấy Trương Tam bước vào. Trương Tam chính là người trong ký túc xá bị nổ. Phòng trực hoàn toàn an toàn, đừng rời khỏi phòng trực. Nếu họ nhìn thấy nó, họ tự nhủ đó là ảo giác. Phi, hãy tỉnh táo, đừng bao giờ bước ra khỏi phòng làm việc. Thanh âm của Tiết Báo truyền đến. Trương Tam, người quen biết tôi, bước đến bên cạnh kéo tôi nói ở đây chán như thế nào. Đi dạo với tôi đi. Tôi không đi được. Tại sao? Vì hòa bình thế giới, vì những vì sao lấp lánh, vì Hương ăn cơm, cho nhà ăn một bát một của trứng. Nhưng Trương Tam vẫn muốn lôi tôi ra khỏi cửa. Tôi cảnh báo anh, bạn lại làm như vậy, tôi sẽ dùng luật pháp để xử phạt anh. Tình hình rất hỗn loạn. Trương Tam nắm lấy chân tôi, muốn kéo tôi ra ngoài. Và tôi nắm lấy bóng của giáo viên đối diện, xém chết bất khuất. Cảm ơn thầy giáo, lúc đầu là tôi không biết tốt xấu, còn ghét thầy đáng sợ. Bây giờ tôi mới biết thầy luôn chiều chuộng tôi, là âm thầm bảo vệ. Tôi phải làm gì đây? Nếu giáo viên đó đứng lên, tôi sẽ chết. Tôi đang lo lắng. Giáo viên kia thật sự đã đứng lên. Kiểm tra giường đến rồi. Tiết Báo trong điện thoại hét lên một tiếng. Trương Tam nghe xong lập tức buông tay, vội chạy ra ngoài cửa, còn tiện tay giúp tôi đóng cửa lại. Khủng hoảng được giải tỏa. Tiết đại ca không hổ là Tiết đại ca. Tôi cũng là thử xem. Không ngờ nó lại thành công. Tiết Báo thở phào nhẹ nhõm. Đừng nói chuyện với người đã phá hủy ký túc xá. Họ đang làm việc với những người đội mũ trùm đầu màu đỏ. Nghĩ đến đây, tôi đổ mồ hôi lạnh. Tôi nhắc bạn cùng phòng tránh xa những người bị tiêu diệt trong ký túc xá. Trương Tam có quay lại không? Chắc là không. Đến 11 giờ rồi, bắt đầu kiểm tra giường rồi. Miễn là không có nội gián trong ký túc xá. Kiểm tra giường thì không có gì đáng sợ. Trong quá trình kiểm tra, bạn cùng phòng của tôi và tôi đang trò chuyện sinh lý. Có chuyện xảy ra ở 3 ký túc xá tối nay. Sao tối nay nhiều ký túc xá thế? Tôi không biết, thư viện đã đầy. Tại sao lại có nhiều nội gián như vậy? Chờ đã, trường chúng ta có bao nhiêu học sinh? Mấy chục ngàn. Thư viện có bao nhiêu chỗ ngồi? Tiết Báo hỏi vấn đề này, tất cả chúng tôi đều sửng sốt. Thư viện có bao nhiêu chỗ ngồi? Sử dụng thư viện để đo tỷ lệ người sống và người chết là thông tin sai. Khi thư viện bắt đầu có chỗ trống, đã là một tình huống rất đáng sợ rồi. Có lẽ bây giờ không còn an toàn nữa. Ngay sau khi kết thúc kiểm tra, lại có tiếng mở cửa và đóng cửa. Cho tôi vào. Làm ơn cứu tôi sẽ không mời hội sinh viên. Làm ơn cho tôi vào, nếu không tôi sẽ bị hắn giết. Làm ơn. Bên ngoài có tiếng nói của một người tuyệt vọng. Ông là người nhìn thấy con chó. Chúng tôi sẽ không cho anh vào. Đừng nghĩ nữa, đáp lại hắn là giọng nói lạnh lùng. Chúng tôi đều đang lặng lẽ lắng nghe, không nói chuyện. Ý anh ta là gì khi nói nhìn thấy chó? Người nhìn thấy chó, tại sao trước đây không mở cửa cho người kiểm tra? Tôi cúp máy rồi. Nằm trên sàn phòng trực, tôi nhắm mắt lại, nhưng làm sao cũng không ngủ được. Không phải vì sợ ma quỷ xung quanh, cũng không phải vì sợ người đội mũ cao màu đỏ ngoài cửa. Lý do tôi không ngủ được, tôi cảm thấy thông tin này có liên quan, và tôi nghĩ tôi có thể tìm thấy những kết nối này. Tôi rất tập trung vào suy nghĩ. Hình như tôi biết rồi, cháu không mở cửa cho người kiểm tra. Người kiểm tra cùng với người đội mũ đỏ, học sinh sẽ chống lại người đội mũ đỏ. Vì vậy, những người đội mũ cao màu đỏ không thể vào được phòng làm việc. Ký túc xá là do người bị tiêu diệt sợ người kiểm tra cùng với người đội mũ đỏ chung phe. Cho nên Trương Tam sẽ muốn tôi ra khỏi phòng trực, và hội sinh viên chống lại người đội mũ đỏ. Vậy, người thầy trò sẽ không mở cửa cho người kiểm tra. Nhìn thấy anh ta trong đó đề cập đến người đội mũ cao màu đỏ. Trời sáng rồi, hôm nay là ngày thứ 3. Không sao đâu, về đi. Tôi về ký túc xá rồi. Bạn cùng phòng cũng vừa mới thức dậy. Thông tin tôi đã nghĩ về đêm qua đã nói với mọi người rồi. Hôm nay tôi không có ca sáng, tôi định đến thư viện. Khôn Thiếu cũng nghĩ như vậy. Báo Hiếu Thất có khách sáng nay, không thể đến thư viện. Đinh Trấn và Kê Ca hai người nhìn nhau một cái. Tôi quyết định đến thư viện để trốn. Chúng ta đều thích học, chúng ta đều yêu thư viện. Đinh Trấn, Chính Ca, Khôn Thiếu và tôi cùng nhau đi về phía thư viện. Có người không chịu nổi nữa, leo tường chuẩn bị thoát ra. Trên đường nghe thấy có người hét lên, không phải là trong thời gian học, đừng bao giờ rời khỏi trường. Ai biết được, có lẽ điên rồi, không tuân theo quy tắc. Kết cục đều ở đó. Xem Kê Ca đề nghị. Bốn chúng tôi đều gật đầu. Cổng trường mở, nhưng không ai ra vào. Tôi thấy một cậu bé đi ra ngoài với một cô gái, cặp đôi đi qua cổng. Trên đầu họ xuất hiện mũ cao màu đỏ, bóng lưng biến mất ở cuối đường. Còn có mấy thằng con trai đang trèo tường. Mấy chàng trai cuối cùng trèo tường, tiếng kêu sợ hãi bên ngoài bức tường. Chuyện gì đã xảy ra, chúng tôi không biết. Trước khi trường mở cửa,
đừng bao giờ rời khỏi trường, đi thôi. Tôi biết không ai có thể sống sót ra khỏi đây. Tôi sợ đến nỗi tôi không còn tâm trạng để học nữa. Trước khi vào thư viện, Khôn Thiếu nói một câu, tôi như giác ngộ, giống như bạn đã từng có tâm trí để học. Thư viện yên tĩnh, nghĩ đến thư viện toàn là người bình thường, tôi yên tâm rất nhiều. Ngồi trong thư viện nửa tiếng, tôi đột nhiên muốn đi vệ sinh. Lần này, anh chàng trông to lớt lại xuất hiện. Bạn học, bạn có mang theo giấy không? Tôi không trả lời, cũng không vội đi. Cho tôi mượn một tờ giấy được không? Không được nói chuyện với ai trong phòng vệ sinh, nhưng không nói không thể cho mượn giấy. Và thư viện hoàn toàn an toàn. Tôi đi qua, nhét giấy vào qua khe cửa. Cảm ơn, những người đặt ra quy tắc là người muốn giữ cậu mãi mãi. Đừng bao giờ ở trường đủ 7 ngày. Đừng đi xe buýt số 17. Đừng theo bước chân chúng tôi. Chúng tôi ghét hội sinh viên. Chúng tôi ghét những người đội mũ đỏ. Sau khi nói xong, giọng nói đó không vang lên nữa. Tờ giấy tôi đưa vào trước đó xuất hiện dưới chân tôi. Tôi nhặt lên và thấy trên đó có một dòng chữ 1234, 67. Một con số đã biến mất. Ý anh là sao? Ngay khi tôi định cất tờ giấy này đi, khi đưa cho Tiết Báo xem, mảnh giấy đó ở chỗ tôi sau khi ra khỏi nhà vệ sinh đã biến mất. Ở thư viện phải giữ yên tĩnh, nếu không sẽ bị quản trị viên phạt. Tôi tạm thời không đem chuyện vừa rồi nói với Khôn Thiếu. Tôi sợ họ không thể tự kiểm soát được, sau đó phát ra âm thanh. Thông tin đó rất quan trọng, không thể để người khác biết. Hay là đợi tối về ký túc xá tôi mới công bố. Sau 2 tiếng ở thư viện, Khôn Thiếu, 3 người bọn họ phải đi học. Vừa kịp gia hạn báo cáo tan học. Thế là tôi hẹn đến phòng học. May mắn gặp bé Bự trong phòng học. Ký hiệu ném ra, chúng tôi đều trả lời đúng, không có nội gián. Vì sự an toàn, chúng tôi quyết định giao tiếp bằng điện thoại di động. Gần đây có thông tin gì để trao đổi không? Cô muốn biết gì? Tôi muốn biết thông tin về ký túc xá bị tiêu diệt. Cái này tôi có. Tôi muốn biết cách ra khỏi đây. Trong quy tắc không phải đã viết rồi sao? Ở lại 7 ngày, sau đó đi xe buýt số 17 là có thể ra cảnh sát. Xem ra bé Bự còn chưa biết quy tắc này, không thể tin được. Vậy bạn có thông tin của hội sinh viên không? Chẳng hạn như khi nào hội sinh viên sẽ tấn công? Có, vì vậy chúng tôi đã trao đổi thông tin. Có thông tin mới, hội sinh viên sẽ vào những ngày cuối cùng mở ra cuộc tấn công vô điều kiện. Không cách nào để tránh cuộc tấn công này. Các nhà lập luật muốn chúng ta ở lại mãi mãi. Âm thanh trong nhà vệ sinh dường như lại vang lên bên bờ sông. Cậu nói muốn biết lối thoát. Có vấn đề với cách rời đi được nói trong quy tắc không? Bé Bự phản ứng rất nhanh. Tôi chỉ hỏi thôi, nếu như có thể nhanh chóng ra ngoài thì tốt rồi. Bởi vì tôi nghe nói có người trèo qua tường, tưởng họ có lối thoát. Đừng nghĩ nữa, chúng đi rồi. Sau đó chúng tôi nói chuyện một chút. Những chuyện không đáng kể. Sau khi rời khỏi phòng học, tôi định giải thích với Tiết Báo. Dù sao với chỉ số thông minh của Tiết Báo, chắc chắn thấy tôi không bình thường. Cho buổi tối về ký túc xá nói sau, tôi vẫn có thể không tin anh. Tiết Báo cười với tôi. Khoảnh khắc đó tôi cảm thấy ấm áp trong lòng. Buổi chiều trôi qua trong nháy mắt, tôi chỉ nghĩ đến bức tranh trên tờ giấy đó 1234, 67. Có một con số bị thiếu, ý anh là sao? Bản thân tôi có nhớ nhầm không? Giống như nếu bạn nhìn vào một từ trong một thời gian dài, bạn sẽ cảm thấy lạ lẫm với từ đó. Người không tuân thủ quy tắc sẽ chết, người tuân thủ luật lệ cũng sẽ chết. Tôi lại nhớ đến câu nói đó. Nếu tôi tuân thủ các quy tắc, không tuân theo quy tắc, có lẽ đó là một con đường sống. Không thể giết bừa, không thể để mình bị dán nhãn là bị giết. Quy tắc giết có chọn lọc. Quy tắc tôi chọn là kiên trì 7 ngày. Trường mở cửa sau 7 ngày, lên xe buýt số 17 và ra khỏi đây. Không được rời khỏi trường cho đến khi trường được mở cửa. Vậy khi nào tôi nên rời trường? Trong khi tôi đang suy nghĩ, có người chết trong lớp học. Cách tàn nhẫn, nhét người vào hộp. Người làm là hội sinh viên. Có một cô gái ở gần bị dã mất đi. Hy vọng cậu ấy tỉnh lại trước khi tan học, nếu không sẽ chết. Tại sao học sinh lại làm vậy? Giáo viên trên bục vẫn dùng biểu cảm đơ để giảng bài. Học sinh phát ra tiếng động đều bị treo lên. Trong số những học sinh bị treo cổ, có một học sinh là không bình thường. Học sinh đó đã bị giết trước đó. Nhưng vì âm thanh, hắn lại bị treo lên, lơ lửng giữa không trung. Sau khi tan học, anh ta được thả xuống, cơ thể trở lại bình thường, nói chuyện và cười như những người khác. Ra khỏi lớp học, tôi rời khỏi lớp học, đến lớp học tiếp theo. Thật trùng hợp, lần trước bị treo cổ, người anh em lại bị bỏ rơi cùng lớp với tôi. Lớp học còn chưa lên mấy phút nữa bắt đầu làm chó con bò, đứng lên bàn tự giác đi xì giáo viên. Vậy là anh ta lại bị treo cổ. Anh ấy sẽ không làm điều này trong mọi lớp học phải không? Khi tôi nói trong lòng, người giữa không trung đột nhiên rơi xuống. Không phải vẫn chưa tan học sao? Chuyện gì vậy? Tôi thấy anh ta bay lên bục, lấy ra hộp hội học sinh. Số lần chết đủ sẽ trở thành hội học sinh. Nó nhét giáo viên vào hộp, sau đó đứng trên bục ní nơi chúng ta. Hắn muốn làm gì? Công gơ lê hội sinh viên sẽ bắt đầu tấn công vô điều kiện. Tôi hơi căng thẳng. Ai biết anh ta lại lần nữa dấp PC. Không vỗ tay thì vào hộp. Khán giả vang lên tiếng vỗ tay như pháo. Thật sự là phục ngươi. Vỗ tay cho đến khi tan học. Tay sắp gãy rồi. Ăn tối xong, tôi nóng lòng muốn về ký túc xá. Sau khi tất cả mọi người trong ký túc xá đến, tôi lấy thông tin tôi có được trong phòng tắm hôm nay. Đã nói với mọi người rồi. Trong nhà vệ sinh có đáng tin không? Vừa rồi anh Trung không phải nói sao?
Phòng học có người nói, hội học sinh sẽ tấn công vô điều kiện trong những ngày cuối cùng. Những người trong phòng học nói nhất định là sự thật. Trong quy tắc nói không nên dễ dàng tin tưởng bất cứ ai, phải không Thụy? Ý bạn là tôi hoàn toàn tuân thủ các quy tắc. Tôi không tin vào nhà vệ sinh. Trong ký túc xá đột nhiên im lặng, tôn trọng mọi người. Nhưng tôi đang đứng đây. Vì vậy, trong ký túc xá được chia thành hai nhóm, Đinh Trần Chính, Keka và Thụy, hoàn toàn tuân thủ các quy tắc. Tiết báo. Khôn Thiếu là một người trung lập không hoàn toàn tuân thủ các quy tắc, hoàn toàn không tuân thủ quy tắc tên là gì? Mẹ mày, sau này đừng nói nữa. Tiếp theo, những người trung lập ngồi lại với nhau, quy tắc tự chơi của mình. Không can thiệp lẫn nhau, tôi đã nói lại thông tin 1234-67. Có một con số bị thiếu. Nếu đúng, số bị thiếu là 55, số 5 thì sao? Cộng thêm 5 có tổng cộng 7 số. Theo quy định, chúng tôi phải ở lại trường đủ 7 ngày. Và thông điệp trong nhà vệ sinh là không được đi học đủ 7 ngày. Vậy là trong 7 ngày, chúng ta phải tìm được số thiếu. Tôi chợt nhận ra, con số thiếu là 5. Thì sao? Khôn Thiếu vẫn chưa lên tiếng. Hôm nay là ngày thứ 3, vậy chúng ta bỏ chạy vào lúc nào? Lúc này Keka đến bên cạnh chúng tôi nói, tôi sẽ cùng các bạn. Bạn không phải là người theo quy tắc sao? Tôi muốn nhảy nhóm ngay bây giờ. Bạn là nửa nạc nửa mỡ. Cứ như vậy, Keka đã phản bội phe quy tắc, tham gia phe trung lập. Trời má! Khôn Thiếu đột nhiên phát ra âm thanh. Giờ phút này tôi có thể hiểu rõ nhất tâm trạng của Khôn Thiếu, bởi vì hai chữ này hôm qua tôi cũng đã nói rất nhiều lần rồi. Sao thế? Cửa không đóng được. Không phải tôi làm hỏng nó, tôi đi qua và thế là xong. Tôi đi tìm người quản lý, nói xong Tiết báo đi ra cửa. Trong ký túc xá có vấn đề, tìm quản lý ký túc xá. Một lát sau, báo đã trở lại. Quản lý nói nếu cửa bị hỏng, đến ký túc xá màu trắng ngủ một đêm. Ngày mai sẽ có người đến sửa cửa. Ký túc xá màu trắng chắc là ký túc xá bị tiêu diệt. Tôi nghĩ đến Trương Tam, cũng may là có rất nhiều ký túc xá bị tiêu diệt. Chúng tôi không chọn ký túc xá của Trương Tam. Ác duyên Trương Tam nên kết thúc ở đây đi. Đừng quên quy tắc của ký túc xá bị tiêu diệt. Nhắc nhở chúng ta, trong ký túc xá bị tiêu diệt, đừng ăn những gì bên trong, đừng nói chuyện với người bên trong. Vài phút chỉnh đốn tâm lý, báo gõ cửa phòng ngủ tập thể màu trắng. 6 người bên trong đều trực tiếp chào đón nồng nhiệt. Chúng tôi không có ai nói chuyện. Vào đi. Khát nước chưa? Có một người đưa cho tôi một ly chất lỏng màu đỏ. Tôi lắc đầu. Bây giờ tôi lo lắng hơn về Khôn Thiếu. Người đó nói nhiều, còn không thông minh lắm. Cho đến khi tôi nhìn thoáng qua Khôn Thiếu, tôi mới biết mình nghĩ nhiều quá. Không biết khi nào Khôn Thiếu đã dùng băng keo trong suốt rồi, tự bịt miệng mình ra rồi. Không chỉ không thể ăn, thậm chí không nói được. Không ngờ người thông minh nhất ở đây là Khôn Thiếu. Đến giờ đi ngủ rồi. Cửa ký túc xá màu trắng mà chúng tôi đang ở không bị gõ. Kiểm tra phòng ngủ không kiểm tra ký túc xá màu trắng. Mơ hồ nghe thấy có âm thanh bên ngoài mở cửa. Ở lại một đêm trong căn phòng màu trắng. Thật ra cũng được. Không nói chuyện, không ăn gì là được. Trong đêm tôi nghe có người nói chuyện với tôi. Em ngủ chưa? Tôi mơ hồ muốn trả lời. Đột nhiên ngạc nhiên, không được nói chuyện với những người trong ký túc xá màu trắng. Trong bóng tối, tôi mơ hồ nhìn thấy một người khác ngồi xổm bên cạnh Keka. Hỏi lại xem Keka có ngủ không. Keka, thằng ngốc đó chắc chắn sẽ trả lời. Vì vậy, trước khi Keka kịp trả lời, hỏi Keka, Keka, có phải anh đã thầm mến em 3 năm rồi không? Mê mơn, bây giờ Keka đang nói chuyện với tôi. Người ngồi xổm bên cạnh Keka, nhìn tôi trong bóng tối. Nửa đêm sau tôi không dám ngủ, mai đến sáng. Hôm nay là ngày thứ 4, chúng ta có một việc rất quan trọng. Chỉ cần tìm ra khi nào nên trốn học. Thời gian không còn nhiều, nếu không thể nắm chắc cơ hội cuối cùng này, chúng ta phải trung lập sẽ bị tiêu diệt hoàn toàn. Tôi vào nhà vệ sinh để tìm thông tin. Tôi tìm thấy thông tin trong phòng vệ sinh, quen thuộc hơn. Tôi đến phòng học, tôi thông minh. Đến phòng học không dễ bị lừa. Còn chúng ta thì sao? Khôn Thiếu và Keka nháy mắt nhìn Tiết báo. Đến thư viện trốn đi. Đảm bảo an toàn cho bản thân là được. Sao không giao việc cho tôi? Có phải khinh thường tôi không? Keka chỉ vào mũi Tiết báo nói. Tôi nói cho bạn biết, tôi cứ thích anh coi thường tôi. Cứ như vậy chúng ta đều bận rộn. Khi đến thư viện, tôi đi vào nhà vệ sinh. Ngồi trong nhà vệ sinh nửa tiếng, không ai nói chuyện với tôi. Mọi người đâu? Bận rộn như vậy sao? Tôi đổi phòng vệ sinh ở tầng 1, lại ở lại nửa tiếng nữa. Vẫn không ai nói chuyện với tôi. Tôi lạc lối trở về, ngồi đối diện với Khôn Thiếu. Chỉ thấy Khôn Thiếu cười, thậm chí còn vặn vẹo trên ghế. Ăn gì mà vui vậy? Sau khi tôi ngồi xuống, Khôn Thiếu gửi tin nhắn cho tôi nhận được tin nhắn rồi. Có thể, không có gì lạ khi bạn hạnh phúc như vậy. Hóa ra là đang ghi công. Tôi đã vào một nhóm mới, đặt tên là Thể Trung Lập. Tôi hỏi Khôn Thiếu trong nhóm làm thế nào có được thông tin. Có người gợi ý cho tôi đưa cho anh ta toàn bộ thông tin, rồi anh ta trả lại cho tôi. Tôi mở ra xem, mỗi tờ giấy đều có chữ, điều gì bạn cũng nói. Muốn trao đổi thông tin thôi. Tôi phải nói gì đây? Nói không cho, tôi keo kiệt quá. Thông tin là gì? Bạn có thể đi xem mặt trăng lúc 4 giờ sáng. May mắn, lỗ sói sẽ mất cảnh giác. Ngày xưa có 3 anh em đứng một hàng. Người anh em ở giữa đã chết. Anh trai bên cạnh cười ha ha. Anh trai ở giữa không vui, lại đâm chết một người anh em nữa. Một người anh em khác bỏ chạy rồi. Đàn sói rất nhạy cảm với mùi vị thức ăn bạn ăn. Có lẽ anh có cách. Có cách nào không? Không biết. Trên đó không biết,
Trong một gói giấy chỉ có 3 ý. Bạn gặp phải kẻ gian nào? Bạn nói có khả năng nào là tôi không? Hôm nay các bạn ăn sáng chưa? Hôm nay mọi người không được phép ăn nữa. Sao không ăn? Tôi sẽ chết. Sói chắc hẳn là một loại nguy hiểm nào đó. Và bầy sói nhạy cảm với mùi vị của thực phẩm chúng ta ăn. Vì chúng tôi không biết phải làm gì, vậy thì không ăn thức ăn. Đại ca Tiết không hổ là đại ca Tiết. Tiếp theo giải mã sẽ giao cho Tiết lão đại. Vào buổi chiều, mọi người trong ký túc xá của chúng tôi đều đến thư viện. May mà đến sớm. Đinh Trấn và Thụy ngồi rất gần chúng ta. Tiếp theo, Tiết Báo tiếp tục gửi tin nhắn trong nhóm. Thông tin trong nhóm của chúng tôi đừng chia sẻ với ai khác, bao gồm Đinh Chờ. Tôi đều hiểu, bây giờ lợi ích của phe trung lập của chúng ta đã không thống nhất với phe quy tắc rồi. Mặc dù không có xung đột lợi ích, cho dù mối quan hệ ban đầu của tôi với Đinh Trấn tốt như vậy, giờ thì không, cũng vẫn kiên định đứng trên lập trường. Bây giờ chỉ chờ Tiết Bảo phân tích vấn đề thôi. Khởi hành lúc 4 giờ sáng ngày thứ 5. Sói có nghĩa là một loại nguy hiểm nào đó. Tôi không biết nó là gì. Tin nhắn nói 4 giờ sáng có thể đi ngắm trăng. May mắn, lũ sói sẽ mất cảnh giác. Cái gì gọi là may mắn? May mắn tốt hay xấu đều có xác suất. Theo quy định, chúng tôi phải ở lại trường 7 ngày. Trong 7 ngày, nếu có ngày mà lũ sói mất cảnh giác, vậy thì xác suất được tạo ra cũng chính là may mắn. Điều quan trọng là ngày nào lũ sói sẽ mất cảnh giác. Còn nhớ số 10 chạy trốn là bao nhiêu không? 5, chạy trốn rồi. Ngày thứ 5 là xác suất 1/7 đó. Đó là thời điểm mà những con sói may mắn mất cảnh giác. Anh trai, tôi không hiểu nó có nghĩa là gì. Không sao, có lẽ là lựa chọn nhầm lẫn. Quên đi. Tôi nóng lòng muốn chạy trốn. Nếu chúng ta không nhận được lá thư trốn thoát vào ngày thứ 5, thông tin cung cấp là vô nghĩa. Thông tin được liên kết với nhau. Chúng tôi thật sự rất may mắn. Trong sự ngẫu nhiên của thông tin được cung cấp, thu thập thông tin có thể liên kết đầy đủ. Theo phân tích báo cáo sai, lần này chúng ta muốn xử quy tắc thì đừng ra khỏi ký túc xá sau 12 giờ đêm, phải đợi đến bình minh mới được. Sau khi rời thư viện, Đinh Chính hỏi chúng tôi cùng ăn cơm. Ngày mai đi, Khôn Thiếu gần đây giảm cân. Buộc phải kéo chúng tôi đi cùng với anh ấy. Tại sao đột nhiên giảm cân? Nó béo quá, không chạy lại hội học sinh. Đinh Trấn cũng không hỏi thêm, có lẽ hắn cũng biết. Cho dù hỏi cũng chỉ có thể nói nhảm. Không thể về ký túc xá cho đến 8 giờ tối, muốn chúng tôi cùng đi dạo quanh trường. Nguy hiểm xung quanh cũng không ngăn cản chúng ta nói chuyện cười vui vẻ. Đi vòng quanh đến cửa nhà ăn, Băng Băng và Hiếu Thất vừa ra khỏi đó cùng nhau trở về. Được rồi, chúng tôi không có ý kiến gì. Tôi biết đây là lần cuối cùng chúng ta nói chuyện với họ. Cùng nhau về ký túc xá. Vào ký túc xá, lúc vào mắt một cánh cửa lớn màu trắng, trông rất ảm đạm. Cửa đã được sửa xong rồi. Sau khi vào ký túc xá, mọi người nhìn vào điện thoại, không ai nói chuyện, không bao giờ nhớ. May mà Đinh Trấn không mở cửa. Sau khi kiểm tra xong, Keka kêu lên một tiếng, chó ở bên ngoài. Chúng tôi nhìn mắt cả kỳ lạ. Đùa thôi. Tôi biết, Keka cũng đã không tin tưởng Đinh Chính và Thủy nữa rồi. Vài tiếng nữa sẽ chạy trốn. Bạn có thể cảm ơn tôi không chắc chắn. Nếu người trong nhà vệ sinh nói dối chúng ta thì sao? Tôi càng ngày càng bất an. Bây giờ là 4 giờ sáng ngày thứ 5. Trăng sáng lắm. Rất sáng. Tôi không chắc ánh trăng là ánh sáng của hy vọng. Vẫn là ngọn lửa của bướm đêm, cho chúng ta tự hủy diệt. Tiết Báo và những người khác cũng tỉnh ngoại trừ một cái điện thoại. Chúng tôi không có gì cả. Tôi phải mở cửa. Các bạn nhanh tay củng cố tâm lý nhé. Tôi lặng lẽ mở cửa. Không có gì ngoài cửa. Đóng cửa lại khi chúng ta ra ngoài. Ngay lúc này, Đinh Trấn và Thụy hoàn toàn không gặp chúng tôi nữa. Chúng tôi rời khỏi ký túc xá. Trong khuôn viên trường rất yên tĩnh. Chúng tôi cười nhạo hướng cửa đi tới. Cửa mở. Cùng đi. Cửa ký túc xá đóng rồi cũng không về được nữa. 4 người chúng tôi đứng cạnh nhau ở cổng trường. Tôi đếm 123 cùng nhau đi chân phải. Tôi quen đi chân trái trước. Vậy chúng ta đi chân trái trước đã. 321 chúng tôi ra ngoài rồi. Không chỉ chân trái, không sao đâu. Chân phải cũng không sao. Đi đến nhà ga. Đến nhà ga, trái tim chúng tôi lại nặng trĩu. Có 3 chiếc xe buýt ở trạm. Xe buýt số 16,1 này và 18. Số 17 không thể ngồi đúng, nên là 2 cái còn lại. Vậy còn chờ gì nữa, chúng ta xem cái nào thuận mắt thì lên xe đi. Cho đã, tôi hiểu gì. Xe buýt số 16 và 18. Chỉ có một chiếc xe buýt là đúng. Lên nhầm xe buýt cũng sẽ chết. Ngày xưa có 3 anh em đứng một hàng. Người anh em ở giữa đã chết. Anh trai bên cạnh cười ha ha. Anh trai ở giữa không vui, lại đâm chết một người anh em nữa. Một người anh em khác bỏ chạy rồi. Xe buýt số 17 là anh em ở giữa. Chắc là vậy. Vậy chúng ta lên xe nào? Không đủ thông tin. Tôi cũng không biết, tôi đã phải đi vệ sinh nhiều hơn. Vô dụng, tôi chạy 18 lần một ngày mà không ai nói chuyện. Chúng ta có thể đi đến bước này đã không dễ dàng rồi. Anh Trung nói đúng. Tiếp theo là xe mạng đi. Tôi chọn số 16. Tiết Báo và Keka chọn xe buýt số 16. Tôi và Khôn chọn thiểu số 18 rồi. Cũng tốt, ít nhất 2 người chúng ta có thể sống sót. Cũng không chắc, nếu người trong nhà vệ sinh nói dối chúng ta sẽ bị tiêu diệt. Đi, không may chết thôi. Nếu anh may mắn được sống, nhất định phải quan tâm đến miệng của mình, thay đổi trái tim và trở thành một người tốt. Nếu không sớm muộn gì cũng có người muốn tát bạn. Được rồi. Có lẽ chúng ta đều có thể sống sót. Sau tất cả, bạn đã nói anh trai gợi ý chọn nhầm lẫn chưa? Cứ như vậy chúng tôi lần lượt lên xe buýt. 5 giờ sáng, xe buýt khởi động. Gửi một tin nhắn trong nhóm trung lập. Ngủ đi,
Ngủ rồi, bất kể sinh tử đều nhẹ nhõm một chút. Bảo trọng, bảo trọng. Bảo trọng, tôi bị đánh thức. Tôi mở mắt ra, chỉ thấy Khôn Thiếu ngủ gục trên vai tôi. Chúng ta sống sót. Khôn Thiếu, chúng ta đã sống sót. Tôi đánh thức Khôn. Trời má ơi. Khôn ít hét lên vài tiếng. Chúng tôi bây giờ đang ngồi ở trạm xe buýt của trường. Những người chở xe buýt xung quanh nhìn chúng tôi như một kẻ điên. Chúng tôi không quan tâm. Sau sự phấn khích, tôi nhớ đến Tiết Báo và Kê Ca. Ngoài ra còn có Đinh Trấn và Hiểu Thất. Tôi vội vàng lấy điện thoại di động ra gọi điện thoại cho Tiết Báo, nhưng vẫn không ai kết nối. Tiết đại ca, ta mới nói 3 chữ liền nghẹn ngào. Ông chủ đưa chúng tôi ra ngoài. Hắn không thể tự mình trốn thoát. Khôn Thiếu cũng lau một nắm nước mắt. Nói đến trường Sen đi, có lẽ họ đã về rồi. Đi đến cổng trường chúng tôi, nhưng là một mảnh hoang vu. Tôi vội vàng bắt gặp một người qua đường hỏi trường học ở đây đâu. Người qua đường nghi ngờ nhìn tôi một cái. Ở đây đâu ra trường học? Chúng ta đã được gửi đến đâu? Khôn ít hét một tiếng, đây là phòng bí mật. Các ngươi còn có thể ở đâu? Người qua đường mắng chúng tôi một câu rồi bỏ đi. Điện thoại đổ chuông, là mẹ tôi gọi. Con đang ở đâu? Điện thoại cũng không trả lời. Cố vấn gọi cho mẹ. Nói tối qua con không về nhà. Con còn đi học không? Con có bạn học tên là Khôn Khôn kia, có phải ở bên con không? Hai người chết ở đâu vậy? Trường con ở đâu? Con đã uống bao nhiêu? Tự đi taxi về trường đại học. Mẹ tôi đã cúp điện thoại. Chúng ta đã lên đại học sao? Tôi hỏi Khôn Thiếu, chắc là vậy. Chúng tôi bắt taxi đi đại học, vẫn là khuôn viên quen thuộc, chỉ là những người bên trong đều là những khuôn mặt xa lạ. Chúng tôi quay lại ký túc xá. Trong ký túc xá có 4 người bạn nhưng không phải Đinh Trấn, Tiết Báo và Kê Ca và Hiểu Thất. Tiết Báo và Kê Ca đâu rồi? Khôn Khôn, hỏi ít thôi. Cả Báo Tuyết là gì? Một người bạn cùng phòng trả lời. Một người bạn cùng phòng khác đến hỏi tôi, cậu đưa Khôn Ca đi đâu vậy? Mê mơn, vẫn chưa về nhà. Tôi tưởng các anh mất tích. Thật không đủ, lần sau nhớ mang theo tôi. Khôn Thiếu nhìn ta một cái hỏi, họ có vẻ quen thuộc với chúng ta. Mê mơn, đừng hỏi nữa, đừng nói nữa. Không muốn bị đối xử như một kẻ điên thì phải tuân thủ quy tắc mới. Trong đầu tôi nhớ ra một câu nói, hòa vào mọi người. Và đừng nói điều đó với bất cứ ai.